Xin chào các bạn. Trước khi chúng ta bắt đầu khám phá video hôm nay, theo bạn thì cầu thủ nào đang là đẹp trai và sát gái nhất đội tuyển Việt Nam? Hãy comment câu trả lời của bạn dưới phần bình luận nhé. Để xem họ có nằm trong danh sách mà admin sẽ giới thiệu với các bạn ngay sau đây không? Chúng ta đều biết, không chỉ đá bóng giỏi, làm nức lòng người hâm mộ bằng những bàn thắng đẹp, các cầu thủ của đội tuyển Việt Nam hiện nay còn đốn tim các fan nữ bằng vẻ ngoài điển trai, thân hình đầy cơ bắp và một cuộc sống giàu có sang chảnh, khiến không ít các fan nữ cuồng như điếu đổ. Nhiều cầu thủ Việt Nam đã cưa độ không chỉ hot girl mà các hoa hậu cũng không thoát khỏi. Ngay bây giờ, hãy cùng thế giới hôm nay điểm qua 7 cầu thủ đẹp trai giàu có và sát gái bậc nhất đội tuyển Việt Nam nhé. 7. Đặng Văn Lâm. Cái tên đầu tiên trong danh sách hôm nay mà admin muốn giới thiệu sẽ là Đặng Văn Lâm. Không chỉ có một ngoại hình điển trai lai Việt, Nga, chiều cao 1m88, đặc biệt anh còn có một giọng hát hay, trầm ấm cùng với tài chơi guitar. Tất cả các ưu điểm như thế cũng đủ khiến hội chị em phải xao xuyến. Hiện tại, Đặng Văn Lâm là một trong những cầu thủ được cho là có thu nhập khủng nhất Việt Nam. Đầu năm 2020, Văn Lâm chuyển sang khoác áo Môn Thông United với mức giá chuyển nhượng 500.000 đô, hơn 12 tỷ đồng. Theo đó, Văn Lâm hưởng mức lương lên tới 10.000 đô một tháng, tương đương 230 triệu đồng. Chính vì vậy mà anh không ngần ngại chi hàng tỷ đồng để mua xế xiềng tặng cho bố mình. Đầu năm 2021, Đặng Văn Lâm tiếp tục ký hợp đồng với Cerezo Osaka. Thủ thành 27 tuổi sẽ nhận mức lương được cho là không dưới 8,9 tỷ đồng một năm, con số mà đồng nghiệp trong nước không thể với tới. Còn về tên Trương, anh cũng không hề kém cạnh ai khi sở hữu list bạn gái hot hòn hòt với những cái tên như người mẫu Ngọc Tuyền, người đẹp biết hát Võ Thương, hot girl Bùi Thị Yến Xuân. Vốn nằm trong tầm ngắm của nhiều hot girl, liệu Yến Xuân có phải là bóng hồng của Đặng Văn Lâm đi đến câu chuyện ngôi nhà và những đứa trẻ? Theo bạn thì sao? 6. Thủ môn Bùi Tiến Dũng. Tiếp theo ở vị trí số 6 là thủ môn Bùi Tiến Dũng. Đây có lẽ là thần tượng của nhiều bạn nữ chúng ta đúng không nào? Bùi Tiến Dũng nhận được sự quan tâm của công chúng sau U23 châu Á ở Thường Châu, Trung Quốc. Đặc biệt, gần đây anh được biết đến bởi sở thích chơi siêu xe đáng gờm khi chỉ mới ở tuổi 24. Cường đô la của bóng đá Việt Nam từng đến sân tập với chiếc McLaren 720S màu xanh nước và hiện tại sở hữu BMW i8 có giá 8 tỷ. Từ sở thích chơi siêu xe, có thể thấy thu nhập của người gác đền 9X này không phải dạng vừa. Chàng thủ môn được câu lạc bộ bóng đá Thành phố Hồ Chí Minh chào đón với phí lót tay 8 tỷ. Nói về độ sát gái của Bùi Tiến Dũng thì không phải bàn. Năm 2019, liên tục có tin đồn anh với hoa hậu Đỗ Mỹ Linh. Fan của anh liên tục bắt gặp anh thường xuyên thả thính trên trang mạng xã hội hoa hậu. Kế đến nhiều fan phát hiện anh thân mật với hot girl Thanh Mèo. Nhưng tháng 5 2019, hai người hủy kết bạn với nhau. Và một MC xinh đẹp nữa từng bắt gặp thân mật với Bùi Tiến Dũng là MC Khánh Linh, MC gợi cảm của VTV. Hiện tại thì anh đang hạnh phúc với siêu mẫu 2K tên Dianka Zakirova. Dù khác biệt về mặt văn hóa, khi chàng Việt Nam, nàng Ukraine, nhưng cả hai vẫn duy trì mối quan hệ nồng nàn như thuở mới yêu. Năm. Nguyễn Quang Hải. Nếu Quang Hải xếp số 2 thì chắc không ai đứng số 1 trong làng sát gái của giới cầu thủ Việt. Từng nhận được sự ngưỡng mộ của khán giả từ chuyên môn đến chuyện tình đẹp với Nhật Lê. Mặc dù vậy, có lẽ Nhật Lê là mối tình khiến fan tiếc nuối nhất khi cả hai quyết định đường ai nấy đi sau hơn 3 năm mặn nồng, rời xa nữ ca sĩ trẻ gốc Quảng Nam. Chưa đầy nửa năm, Quang Hải liên tiếp dính tin đồn hẹn hò với rất nhiều người đẹp đình đám như Thảo My, Huyền My, hot girl 1m52 Thanh Thủy, rồi Huỳnh Anh. Nhưng sau tất cả, hiện tại Quang Hải vẫn giàu có và độc thân, bởi trên Facebook cá nhân, anh vẫn để chế độ single. Dù có mức lương, thưởng khá cao, nhưng thu nhập chủ yếu của Quang Hải lại đến từ việc làm đại diện, đại sứ thương hiệu cho rất nhiều nhãn hàng. Chính vì thế anh chàng được đại biệt danh là vua quảng cáo. Có rất nhiều thông tin cho rằng thu nhập của Quang Hải lên đến 9 con số ở những thời điểm hot, không chỉ là gương mặt đại diện quảng cáo. Chỉ đơn giản với những post trên mạng xã hội, Quang Hải cũng dễ dàng kiếm được từ 40 đến 60 triệu đồng mỗi bài đăng. Ngoài ra để mời Quang Hải đến dự sự kiện, nhãn hàng có thể phải bỏ ra từ 100 đến vài trăm triệu đồng. Thật khủng đúng không nào? Bốn. Hồng Quân. Nhìn danh sách những bóng hồng đi ngang qua đời Mạc Hồng Quân, chắc hẳn ai cũng phải khẳng định anh là chàng trai đào hoa sát gái bậc nhất trong làng túc cầu Việt. Người đẹp đầu tiên được anh chàng cầu thủ Việt kiều công khai là gà cưng của ông bầu Vũ Khắc Tiệp, người mẫu Lê Hà. Tuy nhiên, mối quan hệ tưởng như trong mơ chỉ kéo dài vài tháng. Sau Lê Hà, người đẹp tiếp theo dính với Mạc Hồng Quân là diễn viên phim Quả Tim Máu Nancy Nguyễn. Nhưng cũng như mối tình trước, mối duyên không tồn tại quá lâu. Người thứ ba mà tiền đạo của Than Quảng Ninh gắn bó là hot girl Hà Nội, Trang Cherry.
Mối tình này cũng không được bao lâu thì cả hai quyết định đường ai nấy đi. Trong số những bóng hồng từng gắn bó với Mạc Hồng Quân, Khánh Ly là người khiến truyền thông tốn nhiều giải mật nhất. Chuyện tình đẹp tưởng chừng kết thúc bằng một đám cưới trong mơ, nhưng bất ngờ cả hai tìm lối rẽ riêng. Ly Cute trở thành bà mẹ đơn thân nuôi con của Mạc Hồng Quân. Còn chân sút của đội bóng đất mở lại tiếp tục kẹp kè với Giang Cadillac, Emmy Nguyễn và bà Tưng Lê Thị Huyền Anh. Sau tất cả, người mẫu, diễn viên Kỳ Hân là mối tình bền chặt nhất của cầu thủ đẹp trai họ Mạc. Cả hai có một đám cưới lung linh sau thời gian ngắn hẹn hò. Anh và Kỳ Hân có một cậu con trai kháu khỉnh, được đặt tên ở nhà là Cụ Tỏi. 3. Nguyễn Trọng Đại. Tiếp theo ở vị trí số 3 không ai khác là Nguyễn Trọng Đại. Đá bóng hay, cao 1m84, sở hữu gương mặt thần thái và thu hút trẻ em idol Hàn. Đấy là những miêu tả về Trọng Đại sau vòng chung kết U19 châu Á 2016. Khi ấy, không ai biết nhiều về Bùi Tiến Dũng, về Đình Trọng, thậm chí Quang Hải cũng chưa nổi tiếng bằng người đồng đội này. Đẹp trai và tài năng nên quanh anh luôn đầy ắp các bóng hồng mà bao người mơ ước. Trọng Đại liên tục phủ sóng trên báo chí, mạng xã hội bằng những câu chuyện bên lề sân cỏ với các cô gái xinh đẹp như Bùi Thị Như Ý, bạn gái chính thức đầu tiên của Trọng Đại khi anh còn khoác áo U19 Việt Nam vào năm 2016. Tuy nhiên cả hai chia tay vì khoảng cách địa lý. Sau Như Ý, Thảo Nari là hot girl tiếp theo được hot boy của U23 Việt Nam công khai vào năm 2017. Cả hai chia tay sau khoảng một năm gắn bó. Chuyện tình với cô bạn gái nghiện thi Hoa hậu Huyền Trang là mối tình ồn ào và tốn nhiều giải mật báo chí nhất của trang xuất biên chế Viettel. Hậu chia tay Huyền Trang, Trọng Đại tiếp tục say trong men tình với Ngọc Ánh, nhưng cả hai đường ai nấy đi sau 3 tháng mặn nồng. Ngoài ra thì Trọng Đại còn vướng nghi vấn tình cảm với Á hậu Huyền My vì cả hai thường xuyên xuất hiện bên nhau. Các bạn có muốn đẩy thuyền cho cặp đôi này không? Hãy comment ý kiến của bạn bên dưới nhé. 2. Tiến Linh. Sẽ là một thiếu sót nếu bỏ qua cái tên Tiến Linh trong danh sách hôm nay, bởi độ đẹp trai và sát gái cũng thuộc hàng nhất nhì trong đội tuyển Việt Nam. Chân sút sinh năm 97 hiện đang thi đấu cho câu lạc bộ BKMX Bình Dương và đội tuyển bóng đá quốc gia Việt Nam. Ở độ tuổi 24, anh đang ở đỉnh cao của sự nghiệp khi cùng đội tuyển Việt Nam gặt hái những vinh quang, liên tục mang về những bàn thắng đẹp cho đội tuyển Việt Nam trong vòng loại World Cup 2022. Tiến Linh trở thành crush quốc dân vì vừa đá bóng hay, vừa đẹp trai, lại còn đang FA. Nhưng điều này không có nghĩa là Tiến Linh chưa từng yêu ai. Nhưng lại danh sách các bóng hồng từng gắn bó với tiền đạo Bình Dương, bạn sẽ thấy anh không hề kém cạnh đồng nghiệp của mình. Cầu thủ người Hải Dương có mối tình đẹp với giáo viên dạy múa nóng bỏng Ngọc Quyên, nữ diễn viên xinh đẹp Huỳnh Hồng Loan. Sau hai cuộc tình buồn, chàng tiền đạo Chiến Ý có vẻ như đội gu trong việc chọn một nửa kia của mình, bởi anh lần lượt vướng vào tin đồn với mối tình chị em với hoa hậu Phan Hoàng Thứ, hơn anh 7 tuổi. Mới đây nhất, Tiến Linh bị đồn đoán là có tình cảm với nữ diễn viên xinh đẹp Quỳnh Thư, bạn thân Ngọc Trinh khi trên TikTok. Nam cầu thủ chỉ theo dõi mình đàn chị hơn anh 8 tuổi. 1. Công Phượng. Ở vị trí số 1, tiền đạo số 1 của làng bóng đá Việt, Nguyễn Công Phượng được biết đến nhờ tài năng cũng như độ phủ sóng khắp mạng xã hội của mình. Chỉ mới 25 tuổi, nhưng Phượng Mười đã nắm trong tay khối tài sản khổng lồ, ước tính lên tới cả 100 tỷ đồng. Là một cầu thủ được săn đón, Công Phượng được hưởng mức lương lên tới 120 triệu đồng một tháng khi về khoác áo câu lạc bộ Thành phố Hồ Chí Minh. Tuy nhiên, mức thu nhập chính Messi Việt Nam lại đến từ hàng loạt các nhãn hàng quảng cáo như Clear, Salonship, Osla. Nếu như bạn chưa biết, Công Phượng còn cực kỳ giỏi trong khoản kinh doanh. Anh sở hữu chuỗi cà phê mang tên CB10 trải khắp từ Gia Lai đến Hà Nội, lấn sân sang cả mảng ẩm thực, khi anh cùng bạn thân Đông Triều sở hữu một nhà hàng nằm ngay tại vị trí đắc địa ở sân bay Tân Sơn Nhất. Năm 2019, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại tiếp thị thể thao PM được thành lập bởi Công Phượng chính thức đi vào hoạt động và anh nên làm ra. Quả thật không chỉ khiến người hâm mộ phát cuồng về mình trên sân cỏ, Công Phượng còn khiến khán giả phải nể với tài kiếm tiền của mình. Thật buồn cho các fan nữ là Công Phượng là hoa đã có chủ rồi. Nhưng trước khi kết hôn và có cuộc sống hạnh phúc với Viên Minh, Công Phượng cũng từng là tay saga rất kinh, có thể kể đến những cái tên như Hòa Minzy, Nguyễn Phương Anh, Thái Thảo Nguyên hay Võ Thị Hoài. Bạn hâm mộ cầu thủ nào nhất và thích nhất điều gì ở thần tượng của mình? Hãy comment trong phần bình luận cho mọi người biết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.